Xin chào tất cả mọi người, có lẽ mọi người đều biết rằng hãng hàng không Vietjet có một cái đơn hàng 200 chiếc máy bay Boeing 737 MAX. Trải qua 3 đời tổng thống Hoa Kỳ thì hôm nay thì chiếc Boeing 737 MAX bay dưới cái tên là Vietjet Thái Lan đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là chuyến máy bay đầu tiên mở ra là một trong cái chặng đường rất là đặc biệt khi mà Thái Vietjet sử dụng dòng máy bay Boeing 737 MAX và Airbus A321. Thì hôm nay cùng mình đi ngắm xem chiếc Boeing 737 MAX của Thái Vietjet có gì đặc biệt nha. Bây giờ chúng ta đang thấy chiếc Boeing 737 MAX 8 của Vietjet Thái Lan và chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Điều đặc biệt là hãng hàng không Vietjet Thái Lan đang có những đường bay tới Đà Nẵng và Cam Ranh rồi. Đây là lần đầu tiên chiếc Boeing 737 MAX của Vietjet Thái Lan tới sân bay Tân Sơn Nhất và bây giờ chiếc máy bay đang được lệnh hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay. Và điều đặc biệt đây là chiếc máy bay này có nhận diện thương hiệu và tất cả mọi thứ đều rất là giống của hãng hàng không Vietjet tại Việt Nam, nhưng mà đây là một công ty chi nhánh tại Thái Lan. Nên thế này hãng hàng không này có tên là Vietjet Thái Lan đó mọi người. Và đây là một trong đơn lô 10 chiếc máy bay đầu tiên của hãng hàng không Vietjet Thái Lan nhận về và đã bay các chặng bay nội địa của Thái Lan và quốc tế. Và bây giờ máy bay đã nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải rồi. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm một chút về cái đơn đặt hàng siêu khủng này và cũng như là hãng không này nha. Và đơn đặt hàng này là một trong những cái đơn đặt hàng rất là lớn của hãng không Vietjet, ký qua 3 đời tổng thống Mỹ, như từ thời tổng thống Obama rồi đến tổng thống Trump, xong rồi đến tổng thống Joe Biden, sau đến giờ thì mới thực hiện nhận tại thời kỳ nhiệm kỳ 2 của tổng thống Trump. Và đây là một trong những đơn hàng rất là lớn, 200 chiếc Boeing 737 MAX trị giá hơn 32 tỷ đô la của Vietjet Group đang có bước chuyển mình rất là đáng kể luôn. Và vào ngày 1 tháng 7 thì chiếc máy bay này đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là lần đầu tiên dòng máy bay Boeing 737 MAX của hãng không Vietjet, hay còn gọi cụ thể hơn là hãng không Vietjet Thái Lan, đến sân bay Tân Sơn Nhất. Màu sơn thì rất là Việt đúng không? Nhìn rất là giống hãng không Vietjet, nhưng mà đây là có một vài điểm nhận diện khác là chúng ta sẽ biết rằng đây là hãng không của Vietjet Thái Lan. Và một điều nữa là công ty Vietjet Thái Lan là đơn vị đầu tiên nhận dòng máy bay Boeing 77 MAX 8 này. Chiếc đầu tiên được bàn giao vào cuối năm 2025 và bắt đầu bay chặng quốc tế đầu tiên Bangkok Nha Trang từ tháng 1 năm 2026. Kế hoạch dài hạn của Vietjet Thái Lan là dự kiến vận hành độ bay tới 50 chiếc Boeing 737 MAX mà để mở rộng các chặng bay kết nối Thái Lan với thị trường Đông Bắc Á, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, trong đó Việt Nam là hãng duy nhất duy trì thế mạnh là sử dụng dòng máy bay Airbus A320, 321 và 330 thôi. Còn các công ty con khác của hãng không Vietjet sẽ nhận dòng máy bay Boeing 737 MAX. Đây là một điều khá thú vị khi công ty mẹ thì chỉ có tập trung vào dòng máy bay Airbus để có thể nâng cao hiệu suất cũng như là để có thể cải thiện được các chặng bay nội địa. Còn các công ty con khác thì sẽ được ưu tiên sử dụng dòng máy bay Boeing 737 MAX này. Và chúng ta sẽ thấy được rằng đây là chiếc Boeing 737 MAX với rất là nhận diện thương hiệu rất là giống của hãng không Vietjet, từ màu sơn cho tới các chữ Vietjet Air trên thân rất là đẹp luôn. Và y chang chiếc Airbus A320, 321 đều có màu sơn như thế này, nhưng mà điểm khác biệt đầu tiên là chúng ta sẽ nhìn xuống cửa kính buồng lái phi công sẽ có cái cờ của Thái Lan và số đuôi là HSVZF, đây là số đuôi của Thái Lan để chúng ta có thể phân biệt rằng đây là chiếc máy bay của Vietjet Thái Lan đấy. Và đặc biệt hơn nữa là các hãng không, công ty con của hãng không Vietjet thì sử dụng cái tên là Vietjet đầu tiên, và cái nhân hậu tố phía sau là mở công nước nào thì sẽ là có tên của nước đấy, giống như là ở Thái Lan là Vietjet Thái Lan, ở Kazakhstan sẽ là Vietjet Air Kazakhstan đấy, nó kiểu như vậy. Sắp tới đây thì có rất là nhiều sự đồn đoán cho rằng là hãng không Vietjet đang cố gắng mở các chặng bay ở Úc, nên thế sắp tới đây có khi lại thành là Vietjet Air Australia đấy, cũng rất là hay, rất là thú vị. Và chúng ta sẽ thấy được rằng một công ty của Việt Nam đã vươn tầm quốc tế nó như thế nào. Và cũng xung quanh cái vụ việc mà Vietjet đang xin mở bay nội địa tại Úc thì cũng có rất là nhiều nguồn tin đồn đoán, nhưng mà theo các trang tin quốc tế lớn thì hiện tại vẫn đang là Vietjet Air đến từ Việt Nam xin đơn gia nhập là bay nội địa của Úc thôi, chứ chưa thấy cái thông tin nào đề cập chính xác là Vietjet của Việt Nam hay là Vietjet Thái Lan là người sẽ điều hành và vận hành cái bên đấy. Nhưng mà theo các
nguồn tin thì sẽ vẫn là của Vietjet thôi, và đặc biệt là chúng ta sẽ thấy rút kinh nghiệm từ của Thái Lan và Kazakhstan. Chúng ta sẽ thấy được rằng là các công ty thì mang tên là Vietjet Thái Lan hay Kazakhstan đó, nhưng mà thực ra người điều hành chính thức và các dòng máy bay được nhận về là của Vietjet Việt Nam đấy, và nhận từ công ty mẹ. Và công ty mẹ thì có sẵn một lô hàng rất là lớn, 200 chiếc máy bay Boeing 737 Max cơ mà. Nên thế là chúng ta sẽ hy vọng rằng thì sắp tới đây chúng ta sẽ thấy được cái màu cờ sắc áo của Vietjet bay tại nội địa Úc. Còn bây giờ quay trở lại chiếc máy bay của chúng ta. Chiếc máy bay đã được lệnh của đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho phép cất cánh. Và chiếc máy bay rất là đẹp đúng không mọi người? Boeing 737 Max này sau bao nhiêu cái sóng gió xảy ra thì bây giờ thì nó đang được phát triển rất là mạnh mẽ và cạnh tranh trực tiếp với Airbus A320 Neo, 321 Neo luôn á. Và chúng ta sẽ thấy được rằng hãng hàng không Vietjet là một hãng hàng không giá rẻ của Việt Nam từ những ngày đầu rất là bay chập chững thôi. Bây giờ đã vươn tầm lên quốc tế luôn. Và cũng là một trong những hãng hàng không dẫn đầu trong phân khúc giá rẻ tại châu Á Thái Bình Dương đấy. Còn bây giờ thì chúng ta cũng sẽ có thể tìm hiểu thêm một chút về thông tin của hãng hàng không Vietjet nha mọi người, để chúng ta hiểu rõ hơn về hãng hàng không này. Và cùng nhau tìm hiểu xem về hãng hàng không Vietjet là một hãng hàng không như thế nào nào. Vietjet tên đầy đủ là công ty cổ phần hàng không Vietjet, tên tiếng Anh là Vietjet Aviation Transport Company, là hãng hàng không thế hệ mới New Age Airlines, hoạt động theo mô hình chi phí thấp LCC dẫn đầu khu vực châu Á Thái Bình Dương. Thành lập từ năm 2007 và chính thức khai thác chuyến bay thương mại đầu tiên vào tháng 12 năm 2011. Slogan của hãng là bay là thích ngay. Và trụ sở chính tại tòa nhà City Plaza số 60A Trường Sơn, thành phố Hồ Chí Minh. Và công ty liên kết là Vietjet Thái Lan và Vietjet Kazakhstan. Đội bay thì có độ bay rất là khủng khiếp, là hơn 100 chiếc máy bay Airbus và 10 chiếc Boeing 737 Max. Và Boeing 737 Max như ở đầu clip chúng ta đã nói thì nó đang trực thuộc biên chế của Vietjet Thái Lan. Còn ở Vietjet Air tại Việt Nam thì một đơn hàng rất là khủng nữa tại nhà máy Airbus là những dòng máy bay Airbus A320, 321 Neo và Airbus A330 Neo. Và sắp tới đây tháng 10 chúng ta sẽ được chứng kiến những chiếc máy bay Airbus A330 Neo cũng như Airbus A321 XLR của hãng không Vietjet về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một trong những bước tiến rất là mạnh mẽ của hãng không Vietjet, kết nối giữa Việt Nam và thế giới, đặc biệt là Airbus A330 Neo ở đây. 330 Neo là một trong những dòng máy bay mới được thiết kế rất là để bay xa hơn, tiết kiệm nhiên liệu hơn, và đặc biệt thì có những hình ảnh đầu tiên và tiết lộ về phía bên trong của chiếc Airbus A330 Neo đầu tiên của hãng không Vietjet. Chúng ta chỉ có hạng Skybox và hạng Eco thôi, chúng ta không còn Business Skybox nữa đâu. Đây là một trong những thông tin cũng khá là bất ngờ, và ghế thì cũng sẽ là ghế thế hệ mới, mỏng hơn và rộng rãi hơn một chút, và chúng ta sẽ phục vụ các chặng bay rất là xa. Đặc biệt thì hãng không Vietjet sẽ sắp tới sẽ khai thác chặng bay từ Hà Nội đi Kazakhstan và từ Kazakhstan kết nối với Cộng hòa Séc và Praha đó. Chúng ta sẽ có thêm rất là nhiều sự lựa chọn. Còn xung quanh đấy chúng ta sẽ còn có thêm Airbus A321 XLR nữa, một dòng máy bay Airbus A321 bay cũng rất là xa và được rất là nhiều hãng không bắt đầu cũng nhận, và trong đó có hãng không Vietjet. Và chúng ta là một trong những hãng hàng không năm hãng hàng không đầu tiên sẽ nhận dòng máy bay Airbus A321 XLR. Đây là một trong những niềm tự hào của chúng ta. Chúng ta có rất là nhiều thứ để có thể tự hào về một hãng hàng không giá rẻ của Việt Nam vươn tầm thế giới như thế này. Và đặc biệt hơn là cái chặng bay, nói thêm rằng là ở cái chặng bay của Úc chẳng hạn, nếu mà được thành sự thật thì Vietjet sẽ là một trong những hãng hàng không rất là mạnh mẽ, vì thị trường Úc là một trong những thị trường rất là khó tính và trụ thì lâu không nếu mà cái hãng nội địa họ trụ mới lâu thôi, còn cái hãng quốc tế đi vào nội địa đấy thì trụ cũng không được bao nhiêu. Nhưng mà biết đâu được rằng hãng hàng không Vietjet sẽ là một trong những cái hãng hàng không đầu tiên mở toang cái cánh cửa giúp các hãng hàng không quốc tế khác có thể bay nội địa Úc. Và biết đâu được chúng ta, những người Việt Nam qua Úc kết nối từ Tân Sơn Nhất bằng hãng hàng không Vietjet và có thể bay nội địa Úc bằng Vietjet luôn. Đây cũng là một trong những điều rất là thú vị đấy. Và nếu mọi người còn có một cái điều gì hay là thắc mắc gì về hãng hàng không Vietjet thì để lại dưới phần bình luận nhé. Còn video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm, theo dõi, động viên.
Và cũng rất là cảm ơn mọi người đã động viên mình qua thời gian qua, dù mình cũng không có ra video thường xuyên lắm nhưng mọi người vẫn coi, vẫn thả tim. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.